năm 1981, tại tỉnh Tây Ninh. Một đại công trình thủy lợi nhân tạo lớn nhất Việt Nam và khu vực Đông Nam Á chính thức được khai sinh, Hồ Dầu Tiếng. Ngày 29 tháng 4 năm 1981, tại ấp Thuận Bình, xã Trung Mích, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh, cố Phó Thủ tướng Huỳnh Tấn Phát đã mổ nhát cuốc đầu tiên khởi công xây dựng Hồ Dầu Tiếng. Sang đầu năm 1984, trước sự thúc giục phải hoàn thành nhanh hệ thống kênh mương để kịp ngày Hồ Dầu Tiếng mở nước, Tây Ninh đã mở cuộc hành quân theo bước chân những người anh hùng. Cuộc hành quân huy động cả vạn thanh niên Tây Ninh xung kích lên Dầu Tiếng, có lúc lên tới 36.000 người. Trước khi lên công trường, tại nơi cư trú, thanh niên dân công dự lễ sức quân, cờ trống rộp trời khắp thôn làng ngõ xóm để tiễn đưa. Ngày đó, từng đoàn với đủ loại xe máy cày, xe lam, xe ca được huy động để chở người lên công trường. Cùng lúc đó, đoàn văn công Tây Ninh cũng được phân công lên Hồ Dầu Tiếng phục vụ văn nghệ để cổ vũ tinh thần, hăng say lao động, nâng cao năng suất làm việc cho toàn thể lực lượng xây dựng công trường. Khi đó, nhạc sĩ Lê Chí Khối được phân công dẫn đoàn phục vụ. Nhìn thấy và cảm nhận sâu sắc được một khí thế hừng hực của hàng vạn người, không kể ngày đêm, dầm mưa, đội nắng, miệt mài bám trụ xây dựng công trường. Những tình cảm gắn bó, đoàn kết, thân yêu của biết bao trái tim, tấm lòng, cùng chung nhiệm vụ, chung chí hướng. Những niềm vui, nỗi buồn tha thiết, bao giọt mồ hôi, nước mắt đã thấm đậm, hòa tan trong lòng đất nơi đây. Hình ảnh ấy đã tạo nên một sự hào hùng, vinh quang, niềm tự hào to lớn trong tâm khảm của mỗi người tham gia xây dựng. Những điều đó đã được nhạc sĩ Lê Chí Khối phát họa ghi lại bằng những ca từ, giai điệu, tình cảm nhẹ nhàng, sâu lắng, nỗi lòng tha thiết. Bài hát Tình Ca Bên Hồ ra đời từ khi đó. Lên lòng hồ yêu dương Minh Châu.